Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm khuya tôi đang ở nhà vệ sinh. Bên ngoài phòng đột nhiên truyền đến một âm thanh kỳ quái. Cho tôi mấy tờ giấy được không? Nghe được câu này, tôi vừa định cho cô ấy mượn 2 tờ giấy. Nhưng giây tiếp theo trên cửa lại xuất hiện một khuôn mặt. Trong kỳ nghỉ hè bố mẹ tôi đã đăng ký cho tôi đào tạo chuyên sâu tại một trường học khép kín, thời gian huấn luyện 7 ngày. Tôi vẫn chưa đến cửa ký túc xá. Điện thoại đã reo lên, tôi mở ra xem một chút. Là của trường học gửi đến, quy tắc của trường học đào tạo khép kín. 1. Trường học hoàn toàn an toàn. Bạn có thể tin tưởng bất cứ ai trong trường, nhưng khi tròng mắt trắng của họ chuyển sang màu đen, hãy tránh xa họ ngay lập tức. Họ sẽ tìm mọi cách để nói chuyện với bạn, nhưng đừng nói chuyện với họ. 2. Nhà vệ sinh mỗi lần chỉ có thể chứa được một người, sẽ không ai nói chuyện với bạn. Người nói chuyện với bạn không phải là người. 3. Nhà vệ sinh ở cuối hành lang. Bên trái không có nhà vệ sinh. 4. Nhà ăn của trường sẽ không phục vụ thịt. Nếu có thì đừng ăn. 5. Trường học rất sạch sẽ không xuất hiện quái vật. Nếu có nhất định là do ảo giác của bạn. Đừng lên tiếng, hãy nhắm mắt lại. Họ sẽ tự động rời đi. 6. Trường học đúng 10 giờ tối sẽ tắt đèn, không có ai kiểm tra cả. Nếu có, xin đừng mở cửa. 7. Học sinh bị trừng phạt sẽ trở lại ký túc xá vào ngày hôm sau. Xin đừng ngạc nhiên, hầu hết thời gian họ đều rất thân thiện. Nhưng khi họ nhìn chằm chằm vào bạn, chạy đừng quay đầu lại. Cho dù ai gọi bạn cũng đừng quay đầu lại. 8. Phòng phát thanh của trường bị cấm vào. Nếu có người xáo phạm sẽ bị xử phạt nghiêm khắc. Sau khi xem xong tôi cười lạnh một tiếng, trò gì thế này. Vừa mới đến đây đã có người chơi khăm rồi. Xem ra cũng không phải là lớp huấn luyện nghiêm túc gì cả. Sau đó tôi đến ký túc xá được phân bổ. Bên trong đã có 2 bạn học đến rồi. Một cô gái tóc đuôi ngựa chạy tới. Cô ấy tên là Thanh Thanh, rõ ràng là đang sợ hãi. Bạn có nhận được tin nhắn đó không? Đã nhận được rồi. Một cô gái khác tên là Cố Như cũng chạy tới. Nghe nói ngôi trường này từng có người chết. Tất cả học sinh và giáo viên trong một đêm đều bị thiêu chết bởi một ngọn lửa lớn kỳ lạ. Lửa cháy suốt 3 ngày 3 đêm. Sau đó, những người sống gần đấy luôn có thể nghe thấy tiếng khóc trong đêm. Nghe xong lời Cố Như nói, Thanh Thanh rõ ràng là cả mặt sợ hãi. Mặt trắng bệch ra. Thật sao? Bảo sao vừa vào trường tôi đã cảm thấy kỳ lạ rồi. Vẫn luôn cảm thấy phía sau lạnh lạnh. Thật đáng sợ. Ngay lúc này, cô gái cuối cùng trong ký túc xá của chúng tôi, Bạch Linh cũng đến rồi. Cô ấy trước khi vào cửa, dường như đã nghe thấy chúng tôi nói chuyện. Không phải chứ, các bạn đều tin những tin đồn như vậy sao? Có phải là không có não rồi không? Bạch Linh nói chuyện rất thẳng thắn. Sắc mặt của mấy người chúng tôi rõ ràng có chút không tốt. Nhưng vì duy trì quan hệ tốt trong ký túc xá, tôi vẫn chào hỏi cô ấy. Nhưng cô ấy chỉ nhàn nhạt liếc mắt ba chúng tôi. Không có biểu cảm nào khác nữa. Sau đó chúng tôi trở về giường của mình. Tôi nhìn quanh ký túc xá của chúng tôi một chút. Phòng ngủ này rất cũ, đồng thời còn có dấu vết rõ ràng của việc bị đốt cháy. Trên tường vẫn còn dính, có một tờ giấy quy tắc kế tiếp đã cháy dở. Nhìn có vẻ đặc biệt bắt mắt. Ngay lúc này, bụng tôi đột nhiên có một cơn đau dữ dội. Có cảm giác muốn nôn bất cứ lúc nào. Có thể là buổi trưa ăn đồ hỏng rồi. Vào nhà vệ sinh, ở đây lạnh lẽo vô cùng. Thỉnh thoảng có gió thổi vào từ khe cửa. Tôi lập tức cảm thấy toàn thân ớn lạnh. Vì vậy, tôi muốn nhanh chóng giải quyết xong và trở về ký túc xá. Nhưng lúc này, có tiếng động phát ra từ phòng bên cạnh. Bạn có thể cho tôi vài tờ giấy được không? Mê mơ, được. Ngay khi tôi chuẩn bị đưa tờ giấy cho người phòng bên cạnh, toàn thân tôi lập tức run rẩy. Bởi vì tôi chợt nghĩ, nhà vệ sinh trên tầng này của chúng tôi chỉ có một phòng. Hơn nữa, một trong những quy tắc của trường là trong nhà vệ sinh sẽ không có ai nói chuyện với bạn. Người nói chuyện với bạn không phải là người. Nghĩ đến đây, tay tôi dừng lại. Tim không ngừng đập liên tục. Thấy tôi chậm chạp đưa giấy cho mình, giọng nói bên cạnh dần thay đổi. Ngữ điệu trở nên gay gắt. Hơn nữa còn liên tục đi kèm với âm thanh của móng tay trên cánh cửa. Đêm khuya tôi đang ở nhà vệ sinh. Bên ngoài phòng đột nhiên truyền đến một âm thanh u ám. Banh học, cho tôi vài tờ giấy được không? Nghe thấy câu này, tôi vừa định cho người đó mượn 2 tờ giấy. Nhưng giây tiếp theo,
Một khuôn mặt xuất hiện trên cửa. Tôi sợ quá. Đứng lên muốn thoát khỏi nhà vệ sinh. Trên đỉnh đầu đột nhiên có một tiếng động. Tôi run rẩy nhìn lên. Trên cửa nhà vệ sinh, đột nhiên xuất hiện một khuôn mặt kinh khủng. Nhìn thấy cảnh này, tôi sợ muốn chết rồi. Đẩy cửa ra sau đó chạy ra ngoài. Tôi chạy về phía trước. Hắn ở phía sau không ngừng truy đuổi. Cho đến khi tôi va phải Thanh Thanh. Hạ Khô, cậu có chuyện gì vậy? Sao cậu đổ mồ hôi nhiều thế? Tôi thở hổn hển nói phía sau có người đuổi theo tôi. Đâu có đâu, đằng sau cậu đâu có ai. Nghe thấy lời Thanh Thanh nói, tôi quay lại nhìn. Phía sau của Nhiên không có ai. Vừa rồi thật sự có người đuổi theo tôi. Thật đó, Hạ Khô. Tối qua cậu không ngủ ngon có phải không? Không phải là không có ai sao? Được rồi, về ký túc xá thôi. Trở về ký túc xá không lâu, Bạch Linh cũng đi vào. Nói với các cậu một chuyện. Nhà vệ sinh có một tên tâm thần vừa tìm tôi. Sau đó tôi đưa cho hắn giấy vệ sinh mà hắn còn không đi. Chỉ cười với tôi thôi, sợ chết đi được. Nhà vệ sinh không phải chỉ có một phòng sao? Đâu mà có một phòng. Không phải có cả một hàng sao? Hôm nay thật xui xẻo. Gặp phải một kẻ tâm thần như vậy. Hắn còn làm đau tay tôi. Bạch Linh đưa bàn tay bị thương đến trước mặt chúng tôi. Tôi mơ hồ cảm thấy có chút không ổn. Cậu đi vệ sinh bên nào vậy? Bên trái đó, bên phải có hàng người dài như vậy. Tôi đâu có ngu, bên trái không phải không có nhà vệ sinh sao? Có mà, các cậu mù à? Nhưng khi nãy tôi đi, bên trái đâu có nhà vệ sinh. Nghe lời Bạch Linh nói, trong lòng tôi có một ý nghĩ kỳ lạ không thể nói ra. Cho đến khi tầm mắt rơi vào sau lưng cô ấy, tôi nhìn kỹ. Mồ hôi đổ khắp người. Có một người da đen đang nằm trên lưng của Bạch Linh. Lúc này, tôi nghe thấy một âm thanh rất nhỏ từ xa truyền đến. Mau đi đi, mau rời khỏi đây đi. Đừng tin bạn cùng phòng của bạn. Nghe thấy câu này, mồ hôi lạnh trên người tôi đổ nhiều hơn. Tôi cố gắng dụi mắt, hy vọng là mình bị lóa mắt. Nhưng khi tôi nhìn lại, ban đầu còn là ký túc xá gọn gàng giờ toàn bộ đã cháy đen. Rõ ràng là có dấu vết sau khi bị lửa thiêu rụi. Điều kỳ lạ nhất là giường của mọi người, tất cả đều có một bóng người tối đen. Lúc này tôi nhớ đến một trong những quy tắc của trường đào tạo khép kín, trường học rất sạch sẽ không xuất hiện quái vật. Nếu có thì nhất định là ảo giác của bạn. Đừng lên tiếng, hãy nhắm mắt lại. Họ sẽ tự động rời đi. Nghĩ đến đây, tôi lập tức nhắm mắt lại. Trong lòng đếm 1 giây, 2 giây, 3 giây. Khi tôi mở mắt ra, ký túc xá đã trở lại như cũ. Chẳng lẽ là ảo giác? Khi tôi nghi ngờ, bên ngoài sân chơi đột nhiên vang lên tiếng radio. Mời tất cả học sinh đến lớp học để học. Mời tất cả học sinh đến lớp học để học. Đừng đến muộn, chế sẽ bị phạt. Đi thôi, chúng ta đi cùng nhau. Các cậu đi đi, tôi còn phải lấy vài thứ nữa. Sau đó tôi, Thanh Thanh và Cố Như cùng nhau đi ra ngoài ký túc xá. Khi đi ra ngoài, tôi luôn cảm thấy phía sau có đôi mắt đang nhìn chằm chằm vào tôi. Như bị một loại cảm giác cực kỳ khủng khiếp của thứ gì đó dõi theo, lạnh lẽo vô cùng. Tôi nhìn lại, chỉ thấy Bạch Linh ở ngay sau lưng tôi. Sao thế? Sao cậu lại dừng lại? Mau đi đi chứ. Đừng có cản đường tôi như thế. Không phải cậu nói muốn lấy đồ sao? Tôi đã lấy xong rồi. Tránh đường ra coi đừng có mà chặn đường. Nói xong, cô ấy đi vòng qua tôi. Nhìn vào lưng cô ấy rời đi, tôi có một chút sợ hãi. Khoảnh khắc vừa quay đầu lại khi nãy, mắt của Bạch Linh lại là màu đen. Nhưng chỉ trong một khoảnh khắc, mắt cô ấy trở lại bình thường. Chẳng lẽ tôi nhìn nhầm rồi sao? Không nghĩ nữa, đến lớp học trước đã. Đêm khuya tôi đang ở nhà vệ sinh. Bên ngoài phòng đột nhiên chuyển đến một âm thanh u ám. Bạn học có thể cho tôi mấy tờ giấy được không? Nghe thấy câu này, tôi vừa định cho cô ấy mượn 2 tờ giấy. Trên đầu đột nhiên có tiếng động. Hóa ra là bạn ở đây à? Sau khi đến lớp học, đài phát thanh lại vang lên. Hôm nay là ngày đầu tiên các bạn tới trường đào tạo. Chào mừng mọi người nhập học trong trường. Mời mọi người hãy tuân thủ quy tắc. 1. Xin hãy giữ yên lặng, đừng phát ra âm thanh. 2. Đừng rời khỏi chỗ ngồi. 3. Không sử dụng sản phẩm điện tử. Nếu có học sinh xáo phạm quy tắc, sẽ chấp nhận hình phạt tương ứng.
Nam sinh ngồi chính giữa rõ ràng không nghe thấy lời radio nói. Đang cầm điện thoại di động chơi game, nhưng giây tiếp theo, đầu cậu ta quay 180 độ. Rồi rơi xuống đất. Nam sinh không chết ngay. Mắt cậu ta mở to. Miệng nói đau. Tôi đau quá. Cứu tôi với. Nói xong hắn hoàn toàn tắt thở. Trong khoảnh khắc này, mọi người đều nhận ra quy tắc này là thật. Tôi lặng lẽ rút điện thoại trong túi ra. Mới phát hiện điện thoại đã sớm mất sóng. Chúng tôi không thể liên lạc với bên ngoài. Như cá trong chậu, chim trong lồng. Khi chúng tôi đang hoảng loạn, một giáo viên bước vào. Ông ta chậm rãi đi tới trước bục giảng, mở danh sách trong tay. Hạ Khâu có Thậm Hư, có Bạch Linh, không ai trả lời. Giáo viên lại nhắc lớn một tiếng Bạch Linh. Vẫn không ai trả lời. Bạn học Bạch Linh không đến sao? Nếu không đến thì thật đáng tiếc rồi. Sau đó, thầy giáo gạch 2 cái trên danh sách điểm danh. Đột nhiên cửa phòng học bị đẩy ra. Một cô gái bước vào. Đó là Bạch Linh. Xin lỗi, em đến muộn. Bạch Linh nói xong liền định đi vào. Nhưng lúc này thầy giáo lại nói tại sao em lại đến muộn. Đứa trẻ ngoan sẽ không bao giờ đến muộn cả. Nếu đã đến muộn thì phải chịu trừng phạt. Trừng phạt gì? Tôi nhanh chóng chú ý đến. Mắt thầy giáo đột nhiên chuyển sang màu đen. Giây tiếp theo ánh mắt của Bạch Linh cũng trở nên trống rỗng vô thần. Sau đó cô ấy từ từ đi về phía cửa sổ. Cô ấy đi đến cửa sổ, không chút do dự mà nhảy xuống. Ngay sau đó là một âm thanh lớn vang lên, giống như âm thanh của hộp sọ bị vỡ vậy. Mà đây chính là hình phạt cho sự chậm trễ. Tất cả mọi người đều sợ hãi, sắc mặt tái nhợt, nhưng không ai dám đứng dậy. Bởi vì vừa rồi trên đài phát thanh đã nói, đừng rời khỏi chỗ ngồi. Mọi người đều nhớ lời cảnh báo này. Cũng may lúc này tiếng chuông tan học vang lên. Vốn nghĩ rằng tôi có thể rời khỏi lớp học rồi. Rồi một giây sau, radio lại vang lên. Trường được áp dụng quản lý khép kín. Thời hạn 7 ngày. Sau 7 ngày các bạn có thể về nhà. Tôi tin rằng sau một tuần đào tạo, tất cả các bạn sẽ là những đứa trẻ ngoan, đứa bé ngoan. Mời các bạn trở lại cây tiết của mình để dọn dẹp. Lát nữa sẽ có giáo viên đến kiểm tra bên trong. Chỉ những cây tiết nào vượt qua vòng kiểm tra mới được vào căng tin dùng bữa. Ký túc xá không đủ tiêu chuẩn sẽ bị phạt. Sau khi trở về ký túc xá, Thanh Thanh liền sụp đổ. Đây là trường quái quỷ gì vậy? Nếu biết sớm đã không đến rồi. Thanh Thanh, cậu đừng khóc nữa. Tôi cũng sợ lắm, đừng khóc nữa. Chỉ cần chúng ta có thể vượt qua một tuần là có thể ra ngoài bình an rồi. Trên đài phát thanh nói rồi, qua một tuần là chúng ta có thể về nhà rồi. Nhưng hôm nay mới là ngày đầu tiên. Rất nhiều người đã chết. Tôi sợ tôi không đến được ngày thứ 7. Thực ra khi tôi an ủi họ, trong lòng cũng đã phát hoảng rồi. Nhưng để xoa dịu nỗi sợ hãi của Thanh Thanh, tôi nhanh chóng thay đổi chủ đề. Đúng rồi, đồ đạc của các bạn đã dọn dẹp hết chưa? Sắp tắt đèn rồi. Chúng ta hãy dọn dẹp trước đã. Sau đó, tôi đi đến cửa tủ của tôi. Mở cửa tủ. Kết quả lại phát hiện trong tủ của tôi vậy mà lại có một dòng chữ dùng máu để viết đừng tin bạn cùng phòng của bạn. Mà trong góc tủ còn có một cuốn nhật ký màu đỏ. Tôi mở ra với sự tò mò. Ngày 15 tháng 2, học bổng của trường sắp có rồi. Chi phí y tế của mẹ có thể được giải quyết rồi. Ngày mùng 10 tháng 3, tại sao? Tại sao? Họ rõ ràng không thiếu tiền. Nhưng tại sao lại cứ phải cướp tiền của tôi? Tôi hận họ. Ngày 20 tháng 3 tốt quá rồi. Giáo viên tìm đến tôi, nói có cách có thể giúp tôi nộp đơn xin lại học bổng. Ngày mùng 5 tháng 4, tại sao? Tại sao giáo viên cũng nói dối tôi? Sao cũng nói dối tôi? Nhật ký phía sau vì chữ viết tay bị mờ, cũng không nhìn rõ nữa. Tôi càng cảm thấy kỳ lạ, nhưng lại mơ hồ cảm thấy tất cả những điều kỳ lạ ở trường này, tất cả đều liên quan đến cuốn nhật ký này. Ngay khi tôi muốn đem phát hiện này nói với Thanh Thanh và Cố Như, lại có tiếng động trên radio. Giáo viên sẽ đến ký túc xá sau nửa giờ nữa. Kiểm tra kế tiếp, hy vọng các bạn nắm bắt thời gian. Khi nghe thông báo trên radio, Thanh Thanh sợ hãi nói sao đây? Tới nữa rồi, tôi không muốn chết. Cậu đừng sợ nữa. Ba chúng ta nhanh chóng dọn dẹp một chút. Nếu không lát nữa cả ba chúng ta đều phải chết đấy.